Phiên này sẽ tập trung vào nhóm bất thường Kono-Chanko, trong đó bài đầu tiên là tứ chứng Fallot. Ở nhiều trường hợp, nhận ra động mạch chủ cưỡi ngựa không quá khó. Thách thức tiếp theo là xác định chính xác dạng bất thường và tiên lượng cho thai. Khi tư vấn, câu hỏi đầu tiên của cha mẹ thường là điều này có ý nghĩa gì đối với em bé? Một số slide chỉ trình bày các số liệu nền tảng để người học có thể xem lại sau. Bài về tứ chứng Fallot được chia thành các phần số liệu cơ bản, sơ đồ giải phẫu, các thể bệnh, chẩn đoán quý 1, chẩn đoán phân biệt và tiên lượng. Các thể chính sẽ đi từ Fallot có hẹp động mạch phổi tới teo động mạch phổi và hội chứng van động mạch phổi vắng. Về mặt trước sinh, có thể gọi đây là tam chứng Fallot vì phi đại thất phải chưa xuất hiện trong thai kỳ. Ba dấu hiệu chúng ta tìm trước sinh là thông liên thất, động mạch chủ cưỡi ngựa và hẹp đường ra động mạch phổi. Tỷ lệ phát hiện trước sinh của Fallot thay đổi rất lớn giữa các quốc gia và hệ thống y tế. Dữ liệu được trình bày cho thấy có nơi phát hiện rất cao, nhưng có khu vực tại Hoa Kỳ chỉ khoảng 10%, Atlanta khoảng 40%, còn tại Anh chỉ khoảng 1/3 trường hợp được phát hiện. Việc bỏ sót không chỉ xảy ra ở quý 2 mà còn cả ở quý 1. Sự khác biệt về tỷ lệ phát hiện không chỉ do công nghệ, mà còn phụ thuộc rất nhiều vào việc có một protocol sàng lọc chuẩn hay không. Nếu tuân thủ phân tích 5 mặt cắt một cách hệ thống, tỷ lệ phát hiện sẽ tăng lên. Đặc biệt, mặt cắt đường ra thất trái giúp nhận ra động mạch chủ cưỡi ngựa và từ đó phát hiện tứ chứng Fallot. Trong thực hành sản khoa, tôi thường hình dung Fallot thành hai nhóm, Fallot hồng và Fallot tím. Fallot hồng thường là những thai có hẹp động mạch phổi, nhưng sau sinh ổn định, có thể về nhà rồi quay lại phẫu thuật sửa chữa một, thì lúc khoảng 5 đến 6 tháng tuổi, tiên lượng nhìn chung rất tốt. I think pink fallows is a condition which carries an excellent prognosis. Blue fallows is not so good, particularly for the fallows with pulmonary. Fallot tím, đặc biệt khi có teo động mạch phổi, phức tạp hơn nhiều và tiên lượng kém hơn. Vì vậy, ngay từ trước sinh, tôi luôn tự hỏi mình đang đối diện với Fallot hồng hay Fallot tím. Tứ chứng Fallot có liên quan đáng kể với bất thường di truyền và dị tật ngoài tim. Khi chẩn đoán Fallot, tôi lập tức xem lại NIT và cân nhắc xét nghiệm xâm lấn. Theo các số liệu được trình bày, khoảng 30% trường hợp có trisomy và khoảng 10 đến 15% có vi mất đoạn, trong đó phần lớn liên quan vùng 22q.
Giải trình tự exome đang ngày càng có vai trò, và một số trung tâm đã bắt đầu đề nghị exome, ngay cả khi Fallout có vẻ đơn độc. Sau khi chẩn đoán Fallout, cần chủ động tìm các bất thường phối hợp. Trong thực hành của chúng tôi, nhiều chẩn đoán được thực hiện từ quý 1 và bệnh nhân được tư vấn sinh thiết gai nhau. Xét nghiệm cũng bao gồm khảo sát 22q. Exome chưa được làm thường quy tại Australia đối với Fallout đơn độc, nhưng được cân nhắc nếu có biểu hiện hội chứng. Chúng tôi thực hiện siêu âm tim thai, tính Z-core của thân và các nhánh động mạch phổi, cũng như động mạch chủ, rồi theo dõi diễn tiến đến quý 3. Một vấn đề rất thực tế là quyết định nơi sinh, đặc biệt ở một quốc gia rộng lớn như Australia, vì đôi khi cả gia đình phải chuyển tới trung tâm tim mạch lớn nhiều tuần trước sinh. Một câu hỏi quan trọng là bao nhiêu thai Fallout sẽ tiến triển từ hẹp động mạch, phổi thành teo động mạch phổi trong thai kỳ. From pulmonary stenosis to pulmonary atresia, because as I said, right ventricular hypertrophy and infundibular hypertrophy and right ventricular outflow tract obstruction. Các nghiên cứu cũ từng đưa ra tỷ lệ khoảng 18 đến 25%, nhưng dữ liệu mới hơn từ một trung tâm tim thai với kinh nghiệm 18 năm cho thấy tiến triển thực sự tới teo động mạch phổi là rất hiếm. And it ranged from 18 to 25% on old data, which I felt were really Lisa Horenberger and Pepys' study from 2003, but they're over 20 years ago. I think this is probably the Chỉ một số rất ít trường hợp có động mạch phổi ban đầu hiện diện, rồi hẹp dần tới mức teo chức năng. More recent, and it's a single 18-year experience from a tertiary fetal cardiology center. And the chances of a baby going from pulmonary stenosis to pulmonary atresia is. Dù vậy, điều này không có nghĩa là có thể ngừng theo dõi. Các thai vẫn cần được giám sát tuần tự. Nhìn chung, phần lớn là Fallout hồng, nhóm đáng lo nhất là Fallout kèm teo động mạch phổi và hiếm hơn nữa là hội chứng van động mạch phổi vắng. So I look at fallows and I say these are the pink fallows and these are the blue fallows, the pulmonary atresia, and then the very rare is the absent pulmonary valve syndrome. Trên mặt cắt 4 buồng, rất nhiều thai, từ chứng Fallout trông hoàn toàn bình thường. Người có kinh nghiệm có thể nhận ra thông liên thất, quai động mạch chủ phải hoặc lệch trục tim. Quai động mạch chủ phải gặp khoảng 1/4 trường hợp và khi xuất hiện, khả năng kèm teo động mạch phổi cao hơn. Ở đường ra thất trái, dấu hiệu có thể cực kỳ kín đáo, chỉ là một vùng drop out nhỏ hoặc động mạch chủ cưỡi ngựa nhẹ. Động mạch chủ bình thường, thường có đường cong kiểu cổ thiên nga, trong khi ở Fallout đường đi có xu hướng thẳng hơn. Trên Doppler màu, đặc biệt ở quý 1, dòng qua động mạch chủ có thể tăng động vì động mạch chủ nhận máu từ cả hai thất. Toàn bộ chẩn đoán, phân loại, xử trí và tiên lượng của Fallout thực chất xoay quanh động mạch phổi. Có thể gặp hẹp động mạch phổi nhẹ hoặc vừa teo động mạch phổi hay hội chứng van động mạch phổi vắng. Teo động mạch phổi được hiểu là không có dòng qua van động mạch phổi, có thể do đường ra không phát triển hoặc do teo chức năng, dù cấu trúc mạch vẫn hiện diện.
Or the pulmonary artery is there, but there's actually no flow across the valve. So one is a structural or infundibular obstruction, or the other one is a functional pulmonary atresia. Nếu có teo động mạch phổi, câu hỏi tiếp theo là phổi nhận máu từ đâu? Trong tình huống thường gặp, dòng từ động mạch chủ đi ngược qua ống động mạch để nuôi các động mạch phổi bản địa. Trên mặt cắt ba mạch khí quản, cần nhớ mạch nằm sát khí quản, nhất là cung động mạch chủ ngang để biết chính xác nơi tìm dòng đảo chiều. Khoảng 15% trường hợp Fallot có thể có hai tĩnh mạch chủ trên, với quai động mạch chủ phải, ống động mạch có thể nằm ngay phía dưới động mạch chủ giãn, nên rất dễ bị bỏ sót. The dilated aorta. So just remember to look in that space. Again, the importance of knowing where vessels are. Khi có teo động mạch phổi, điều quan trọng là xác định nguồn cấp máu cho phổi và liệu còn các động mạch phổi bản địa hay không. And for most of these, it comes out the aorta, down the duct, and then feeds the pulmonary arteries. Nothing is coming out of the right ventricle. And in this case here, we have in all of these. Nếu còn các động mạch phổi bản địa và chúng được cấp máu qua ống động mạch hoặc các nhánh khác, phẫu thuật viên vẫn có cấu trúc để tái tạo đường nối từ thất phải. Than this group down here who have multiple tiny vessels but no native pulmonary arteries. So that's extremely challenging, and they're the blue fallows that do extremely poorly. Nhóm khó nhất là những trẻ chỉ có nhiều tuần hoàn bằng hệ nhỏ mà không có động mạch phổi bản địa. Đây là nhóm Fallot tím có tiên lượng rất xấu. And you start off by scanning this baby, the left ventricular outflow tract, and the first thing that strikes you is you see that there's a ventricular septal defect. Trong một ca có drop out vùng quanh màng, SG enhancement và dòng màu có khuyết, cần phân biệt thông liên thất quanh, màng đơn thuần với tứ chứng Fallot. So you're asking yourself the question, is this a perimembranous VSD or is this tetralogy of Fallot? The answer to that question is that you move from looking at the VSD to looking at the outflow tract. And as soon as you do that, you see that the pulmonary artery is larger. Nếu lên đường ra thấy động mạch phổi vẫn lớn hơn động mạch chủ và SVC, nhiều khả năng đây chỉ là VSD quanh màng, dù vẫn cần theo dõi vì hình thái có thể tiến triển. In a sense, these are a little bit challenging. Because, you need to ask yourself, is there grounds here to step in and needle the pregnancy and investigate, is there grounds to do exome sequencing? Just let me check, I think I skipped okay. Ở những trường hợp hẹp động mạch phổi nhẹ, phân biệt VSD lệch hàng với Fallot có thể rất khó. So in this case here, I think it's a little bit easier to turn around and say, I can see there's a VSD present, and I think there is malalignment of this VSD. But still, when you go to this, you see that the pulmonary artery is larger than the aorta, but there is something slightly different. Một dấu hiệu gợi ý là hình yin yang của động mạch, chủ giãn và sự mất cân xứng nhẹ giữa động mạch phổi với động mạch chủ trên mặt cắt ba mạch. While the pulmonary artery may be bigger at the level of the free wall of the right ventricle, at the pure three-vessel view, it's slightly smaller. I'm far more suspicious now in this baby as having tetralogy of Fallot versus not. This one here, when I looked at it, I'd say, yeah, there's aortic override for sure. This is heading up to 50% aortic override. But I was surprised when I went to look at I see the trouser leg appear. Có trường hợp động mạch chủ cưỡi ngựa tới gần 50%, nhưng động mạch phổi vẫn có kích thước khá tốt. Vì vậy, chỉ nhìn kích thước mạch có thể chưa đủ. As I do so, I want to know is any aliasing across the pulmonary valve because many of these babies will have pulmonary stenosis. And if it's just a malaligned VSD, it's more likely that pulmonary velocities are normal. But again, I'm just showing you examples one after the other of how challenging these babies can be. But now I know you're all in the room absolutely convinced about this baby who starts off showing a normal four-chamber. Khi đó, hãy Doppler trực tiếp động mạch chủ và động mạch phổi, rồi so sánh ngay vận tốc và âm thanh của hai phổi. But you still say, Simon,
The pulmonary artery, when I look at it, is still a decent size, but I turn around and say to you, yes, but the pulmonary valve is not. That's the aortic. You transfer it to the pulmonary. You hear the difference. Then you swap over to the pulmonary. You hear Nếu đường ra phổi có vận tốc tăng rõ, vượt quy tắc khoảng 100 cm trên giây, tôi nghiêng về chẩn đoán tứ chứng Fallot hơn là VSD quanh màng đơn thuần. By simply directly comparing one against the other, while the three-vessel tracheal view in color looks normal, while there's convincing aortic override, I now have velocities that are more than the 100 centimeter rule. For me, I'm making a call on this baby not having a perimembranous VSD. I'm making a call on this baby having tetralogy of Fallot. Mặt cắt chụp ngắn rất quan trọng để đánh giá đường ra thất phải, van ba lá, van động mạch phổi và đặc biệt giải cơ vùng phễu có thể gây tắc nghẽn đường ra. This is the critical view. When I spoke in golden rule number 9, I'll be getting the short axis view showing the tricuspid valve, right ventricle, pulmonary valve. Because it's out here is the outflow tract septum. Sau đó, cần Doppler động mạch chủ và động mạch phổi để so sánh vận tốc. Ở một ca Fallot, điển hình khoảng 24 tuần, tôi tính Z-score của thân động mạch phổi, các nhánh động mạch phổi và động mạch chủ. So I Doppler the aorta. These are the velocities on the aorta, and I Doppler, these are the velocities on the pulmonary artery. Động mạch chủ cưỡi ngựa dưới 50% vẫn phù hợp với Fallot hơn là thất phải hai đường ra. Trên SWIP, thân và các nhánh động mạch phổi nhỏ hơn, và đa số trẻ có một mức độ hẹp van động mạch phổi. The aorta is less than 50% across, and therefore it's a Fallot's, not a double outlet. Ở mặt cắt ba mạch khí quản, ống động mạch nối vào mặt dưới động mạch, chủ tạo hình chữ Y. Đây là E-side, một dấu hiệu rất mạnh của tứ chứng Fallot, đặc biệt ở quý 1. If it's just there's no valvular stenosis infundibular, it's more likely that your velocities will be normal. Tích và flow có thể giúp định lượng chính xác các nhánh động mạch phổi và thể hiện dòng rối qua van. Tiếp theo là nhóm Fallot kèm theo động mạch phổi, nhóm khiến chúng ta lo lắng nhất. Nếu không được điều trị, tiên lượng tự nhiên rất xấu, phẫu thuật cũng phức tạp hơn nhiều so với Fallot kinh điển. These babies are likely to continue with good-sized pulmonary arteries for the rest of the pregnancy. But I do need to do a short axis, and I'm worried anytime I see that band of tissue there obstructing the. Dữ liệu được trình bày cho thấy những bệnh nhân này có thể cần trung bình khoảng 8,1 can thiệp so với khoảng 2,8 ở Fallot kinh điển. In this case here, I'm just showing a technical point. Again, common to see small amount of fluid around the right ventricle as we did this morning. See the left ventricular outflow tract. I go to a slightly short axis view, sometimes a nice way of demonstrating that aortic. Nguyên nhân là phải tạo đường nối hoặc săn tới tuần hoàn phổi, và khi trẻ lớn lên thì tim và cơ thể lớn, nhưng săn không lớn theo, nên thường phải thay nhiều lần. I'm also showing you slow flow. As I use slow flow, you get this terrible interference, but once you turn down your balance, you get that nice clarity and definition of your branch pulmonary arteries in a baby tetralogy of Fallot with a moderate degree of pulmonary stenosis. So we will Z-score these and we will follow these through the pregnancy. Trên hình ảnh, thường thấy động mạch chủ rất lớn, có thể kèm lệch trục tim, quai động mạch chủ phải và các bất thường vách. Of the three-vessel tracheal view, because the normal three-vessel tracheal view should look like so. And this looks like the letter Y. That's why it's called the Y sign. But it's a super powerful marker in the first trimester of pregnancy for tetralogy of Fallot. Trong teo động mạch phổi, không có dòng máu từ thất phải vào tuần hoàn phổi, nên phần lớn cung lượng đi vào động mạch chủ, làm động mạch chủ nổi bật. 50% of these are dead by 1 year and 80% of these are dead by 10 years. If you look in the sense the operation, they're far more challenging in terms of the repair of these. But in cancelling patients, if you look at the published data on outcome of these babies, they require. Nếu phổi được cấp máu nhờ ống động mạch, dòng từ động mạch chủ sẽ đi ngược qua ống động mạch để tới các động mạch phổi. And the reason being is the need to
create a shunt between the right ventricle and assuming there are native pulmonary arteries. As the baby grows, the heart grows, and the shunt doesn't, and therefore they have a minimum of 4 to 5 shunt replacements. Đây là lý do trẻ có thể suy sụp nhanh sau sinh khi ống động mạch đóng. Deviation, right aortic arch, atrial septal defect, and the aorta will be much bigger. Makes sense, right? There's no flow to the pulmonary. Một nhóm nhỏ không có ống động mạch và tuần hoàn phổi phụ thuộc vào các mạch bàng hệ xuất phát trực tiếp từ động mạch chủ xuống hoặc các động mạch khác. Nhóm này đặc biệt khó xử trí. This diagram is important to understand. So the blood that basically comes out of the left ventricle goes down the aorta and in a reverse direction goes up the duct, and that's how the lungs get their blood supply. That's why these babies crash after delivery, because once that duct closes, that supply of blood from the left ventricle goes and the babies crash. Trên siêu âm, bắt đầu từ 4 buồng có thể thấy VSD quanh màng và động mạch chủ cưỡi ngựa. This is a case, however, where there's no duct, which represents 80% of them, and then there's these really worrying group where the collaterals solely come off the descending aorta. So how does it look? Khi sweep lên 3VT, hãy xác định động mạch chủ rồi tìm dòng đảo chiều ngay tại cung động mạch chủ ngang. Mạch sát khí quản nhất chính là cung ngang. You do a split image, you demonstrate with color on the left. As you sweep up to the 3-vessel tracheal, you know exactly where to look. Because you look here is the aorta, and then right here is the reversal flow on the transverse aortic arch. Remember, the vessel closest to the trachea is the transverse aortic arch. So you know exactly where to look. Nếu mặt cắt ngang không rõ, hãy chuyển sang mặt cắt dọc để chứng minh cung động mạch chủ và dòng ngược qua ống động mạch. You have the aortic arch, and then you have the reverse flow. On a sagittal image, the lungs demand a supply. For this baby, it's got native pulmonary arteries to work on. In this case here, you sweep from a 4-chamber view up to the 3-vessel tracheal view. Again, if it's ever right aortic arch, Nếu không thấy ống động mạch, hãy quay lại mặt cắt 4 buồng và tìm các tuần hoàn, bàng hệ xuất phát trực tiếp từ động mạch chủ xuống hoặc từ động mạch dưới đòn. Quite frequently, sagittal, some of these have really subpiginous vessels as they track, especially late in pregnancy, and they can be an interesting group to stick volume analyze. If you can't see a duct, then you're in this 8% group which carry really poor prognosis. And how you identify these is you go to a 4-chamber view of heart and you look for the collaterals. Ở quý 1, phallus kèm theo động mạch phổi có thể tạo hình động mạch chủ giãn lớn kiểu loa kèn rất rõ. And then this is a first trimester case where you see the collaterals coming off the descending aorta with that big trumpet-like dilatation of the aorta which you get in fallows with pulmonary atresia. Thể cuối cùng là tứ chứng phallus kèm hội chứng van động mạch phổi vắng, một bất thường hiếm nhưng có thể phát hiện từ quý 1. Trên Doppler thấy dòng rối qua van động mạch phổi và dòng hai chiều với vận tốc gần tương đương theo hai hướng. Không nhất thiết thân động mạch phổi phải giãn, thường các nhánh động mạch phổi mới giãn rất lớn do dòng vận tốc cao qua van loạn xạ. Các nhánh động mạch phổi giãn có thể trông như một khối dạng phình phía sau tim và có thể chèn ép đường thở. It's not actually the main pulmonary artery that's dilated, it's the branch. So it's the narrowing of the dysplastic pulmonary valve, and then the acceleration of the velocities blows high velocity flow into the branch PAs. And that's why the main pulmonary artery is not. Động mạch phổi phải nằm rất gần khí quản. Vì vậy, cần quan sát khí quản và tìm dấu hiệu hẹp hoặc tracheomalacia. And then you see these grossly dilated branch pulmonary arteries. Important in a sense to look at these because this is the trachea and it's the right pulmonary artery that's closest to the trachea and you want to see if there's. Hiện chưa có dữ liệu trước sinh đầy đủ về đánh giá chèn ép khí quản bằng siêu âm, phần lớn bằng chứng về hẹp đường thở đến từ MRI và đánh giá sau sinh. You can then track the trachea all the way down and see if there's any narrowing or compression prenatally, but nobody has published on that to date. As I say, that narrowing has really only been looked at with the MRI. Ở quý 1, hội chứng van động mạch phổi vắng có thể nhận diện khi sweep từ 4 buồng lên 3V. And then you come up to the there's a trouser leg appearance for the aorta riding, and then you come up to the 3-vessel tracheal view, and then look at this vessel. You see equal volume of forward and reversal flow. Có thể thấy động mạch chủ cưỡi ngựa dạng tam giác và dòng tiến lùi gần tương đương trong hệ động mạch phổi. And the published data supports that, and I'll talk about it tomorrow. A case going back from many years ago, over 15 years ago, left axis deviation, branch pulmonary arteries are not dilated. Các nhánh động mạch phổi chưa nhất thiết giãn nhiều ở thời điểm sớm, sự giãn tăng dần theo tuổi thai. Because it's only the first trimester, it's actually as the pregnancy progresses that you get that progressive dilatation.
Tôi cho rằng đây là một trong những bất thường nên được phát hiện gần như hoàn toàn từ quý 1. Với tứ chứng Fallot nói chung, hướng dẫn ESO quý 1 yêu cầu 4 buồng và 3 VT, chứ không bắt buộc đường ra thất trái. Vậy chúng ta phát hiện bệnh bằng cách nào? Get information from the nuchal translucency. A nice paper was published by Leona Poon on this very early in pregnancy. Fallows is one of the conditions that's got the highest chance of increased nuchal translucency in the first trimester, unlike transposition of the great arteries, higher than most other conditions. Left axis deviation in the second image. Độ mở ra gáy tăng là một gợi ý quan trọng. Fallot thuộc nhóm bệnh tim có khả năng tăng NT khá cao. The Y sign has been published as a very powerful mark in the first trimester of pregnancy. The question mark sign has been published as a very popular marker. Tricuspid valve regurgitation. We don't do ductus venosus anymore. Lệch trục tim là một dấu hiệu mạnh khác, cùng với E-sign và question mark sign. It's too time-consuming, it's too challenging. Yes, tricuspid and all the others. All of these are markers that bring you to a diagnosis of tetralogy of Fallot. Hở van ba lá cũng có thể là dấu hiệu, nhưng trong thời đại NIT, chúng tôi không còn làm Doppler van ba lá thường quy vì mất thời gian và khá khó. Điều quan trọng là dùng cách tiếp cận hệ thống, đặt hình dạ dày cạnh 4 buồng để nhận ra lệch trục tim ngay lập tức. You appreciate that there's axis deviation. It's that important systematic approach for every examination that you do a split image, and then you instantly recognize that there's axis deviation present. E-sign có độ đặc hiệu rất cao và trong một số nghiên cứu còn nhạy hơn lệch trục tim. In fact, they made the comment that axis deviation only increased the false positive rate. V-sign và E-sign đều hữu ích và question mark sign cũng là một dấu hiệu nổi bật, đặc biệt ở Fallot có quai động mạch chủ trái. That's what a Y sign looks like. And these are 6 cases of tetralogy of Fallot, which I'll go through in a little bit more detail tomorrow as I talk about first trimester. This was from Fatima's group and Gratikos's group. And really ở thai khoảng 13 tuần, đường đi bất thường của động mạch chủ có thể tạo hình dấu hỏi trong Fallot kèm theo động mạch phổi. Động mạch chủ còn có thể giãn rất rõ. Well, it makes sense in a sense. It's not for the right aortic arch. So if you're doing a left ventricular outflow tract and you see this sort of appearance at 13 weeks of gestation, you see that unusual course of the aorta in a baby with a question mark sign or a transvaginal examination in this baby. Tất cả các dấu hiệu này cuối cùng đều dẫn chúng ta tới đường ra thất trái để tìm bằng chứng động mạch chủ cưỡi ngựa, rồi câu hỏi tiếp theo luôn là động mạch phổi ở đâu. And then all of these signs ultimately bring you to look at the left ventricular outflow tract, to look for evidence of aortic override. And then once you see the aortic override, your next question is where is the pulmonary artery? You go to work tomorrow morning, none of these signs are there. Một thai quý 1 có thể có NT mỏng, não sao bình thường, xương mũi bình thường và không hề lệch trục tim. Nhưng khi sweep màu từ 4 buồng lên 3 VT, vẫn có thể xuất hiện E-sign. Next step is you move to looking with your color, and this is why the sonographers pick it, because when they sweep from a 4-chamber up to the 3-vessel tracheal view, they see the Flow giúp đánh giá thêm các tĩnh mạch phổi, tĩnh mạch azygos, các động mạch ngực trong và tĩnh mạch cánh tay đầu trái. I see the pulmonary veins entering to the left atrium, but watch what happens when I look up to the 3-vessel tracheal view. I see the azygos vein. Nếu không thấy tuyến ức nằm giữa tĩnh mạch, cánh tay đầu và xương ức, tôi lập tức nghĩ tới nguy cơ Dijok và chỉ định xét nghiệm 22Q. Ở cùng thai, 13 tuần, low flow cho thấy động mạch chủ cưỡi ngựa, chẩn đoán hình thái về cơ bản không khác so với ở quý 2. This baby is at 13 weeks of gestation. It looks absolutely no difference to making a diagnosis in a baby with tetralogy of Fallot at the mid-trimester. Trong thời đại, ESOM, phát hiện sớm càng quan trọng vì các trường hợp Fallot có biểu hiện hội chứng có hiệu suất chẩn đoán di truyền cao. Making this diagnosis is so important in the first trimester of pregnancy. And then I finish off examining this baby, looking at the question mark sign, which was where that image came from, and then I do a stick
Tôi có thể thu một thể tích tích trong khoảng 15 giây với góc quét hẹp và Power Doppler, sau đó dùng mặt phẳng A để sweep từ 4 buồng lên 3 vệt. Chỉ một volume tích có thể biểu diễn gần như đầy đủ các dấu hiệu của tứ chứng Fallot ở thai 13 tuần, VCI wide click, còn cho góc nhìn 3 chiều và có thể tiếp tục dựng hình render. Which will give me a three-dimensional perspective of the fallows at 13 weeks, and then the next step after that will move on to a rendered image. From there, I've made a diagnosis. It's a certain diagnosis. Tuy nhiên, chẩn đoán xác định không phải là quyết định của một cá nhân. Trong thực hành của tôi, bác sĩ tim mạch Nhi cùng tham gia khảo sát và tư vấn cho gia đình. Let me just reiterate, I do not make a certain diagnosis. I make a certain diagnosis with the pediatric cardiologist in the room. It's a very important point. For every single case that I show in a sense over the next 2 days is shown. Hẹp động mạch phổi có thể đã hiện diện từ quý 1, chứ không nhất thiết chỉ tiến triển về sau. Pulse Doppler qua động mạch phổi và động mạch chủ so sánh trực tiếp hai vận tốc có thể làm rõ sự khác biệt. I do a pulse Doppler across the pulmonary and I do a pulse Doppler across the aorta, and you can see they're double. The pulmonary velocities are higher. Chẩn đoán phân biệt quan trọng gồm thân trung, động mạch và thất phẩy hai đường ra. We will cover the most important one, I guess, is to common arterial trunk, which will be covering again for Thân trung động mạch thường có đại động mạch giãn rất rõ và 3 VT bất thường ngay từ quý 1. Is so grossly dilated, and in a sense the three vessel tracheal view is abnormal. Trong thất phải hai đường ra, động mạch chủ xuất phát chủ yếu từ thất phải, có thể kèm VSD dưới động mạch chủ và hình E-side. The aorta is coming predominantly out of the right ventricle. So this is a double outlet right ventricle with a subaortic VSD with on the right side with the Y sign configuration. Ngược lại, phải rất cẩn thận với dương tính giả. Chỉ cần lấy mặt cắt 4 buồng hoặc vớt quá check cũng có thể tạo cảm giác động mạch chủ cưỡi ngựa. Or in the mid-trimester. Do you think this baby has got tetralogy of Fallot? It is very easy to create an impression of the aorta looking astride when you go in an oblique. Chính tôi từng chẩn đoán nhầm Fallot ở một thai hoàn toàn, bình thường sau sinh, và đó là bài học quan trọng. And I have to admit that I have in my training and in my years of practice made a call of Fallows in a baby that was completely normal after birth. I've learned my lessons. Ở quý 2, sự chênh kích thước giữa động mạch phổi và động mạch chủ vẫn có thể xuất hiện ở thai bình thường. Vì vậy, không được dựa vào một dấu hiệu đơn độc. You do get discordance in the great vessels, not in the first trimester, in the second trimester. And lastly, this is a very recent patient. Khi thấy kênh nhĩ thất phối hợp với tứ chứng Fallot, hãy nghĩ mạnh tới trisomy 21. Ever see that combination of pregnancy, it will almost certainly be trisomy 21. For us, however, in Australia, trong ca minh họa, Nick đã dương tính với trisomy 21, nên người khám đi thẳng vào đánh giá tim. So I finish up with covering the genetics of it. Một vấn đề khác là bệnh nhân không muốn xét nghiệm di truyền xâm lấn, khi đó CNA có thể là một lựa chọn. Quan niệm rằng CNA hoàn toàn vô ích đối với vi mất đoạn nhỏ như 22q không còn phù hợp với dữ liệu được trình bày, hiệu suất của các thuật toán đã cải thiện đáng kể. If you look at Mary Norton's data on it, is the sensitivity, specificity, most importantly, the positive predictive value for a condition that has such a low prevalence. Remember, positive predictive value is determined primarily at what the prevalence of the condition is. Dù vậy, giá trị dự báo dương vẫn phụ thuộc rất nhiều vào tần suất nền của bệnh. In making a call of Fallows, is NIPT is something for patients who do not want invasive genetic testing. Với giải trình tự ESOM, hiệu suất chẩn đoán trong Fallot có biểu hiện hội chứng được trình bày ở mức khoảng 23%, một con số khá cao. That's a very high yield. And then there's the yield of the order of about 6 to 7% of those of non-syndromic Fallows. We may leave that for Q&A because I don't know if making a call for islets of Fallows
Ngay cả Fallout không có biểu hiện hội chứng cũng có thể có hiệu suất khoảng 6 đến 7%. My last slides finish up with outcome. This is probably one of the most difficult areas to prepare a talk for because there's so much data out there and they're all saying different Ý things. nghĩa lâm sàng của việc phát hiện các biến thể gen trong Fallout đơn độc vẫn là vấn đề cần thảo luận kỹ khi tư vấn. Predicting fallows, whether it correlates with postnatal outcomes, whether it's going to be duct dependent, whether it's going to require early intervention, whether it's going to be a single operation pair of the baby, whether it's going to require a transannular patch, or what's the mortality of it. There is so much data. Phần khó nhất là tiên lượng sau sinh, vì các nghiên cứu xem xét nhiều kết cục khác nhau, phụ thuộc ống động mạch, cần can thiệp sớm, khả năng sửa chữa một, thì cần patch qua vòng van hay nguy cơ tử vong. I don't believe there's data enough to support velocities in predicting outcome. Yes, I think the data lies with Z-scoring and reversal of flow along the arterial duct. Những chỉ dấu trước sinh hữu ích nhất là Z-score của động mạch phổi và sự đảo chiều dòng qua ống động mạch, bằng chứng về vận tốc đơn thuần chưa đủ mạnh để dự báo kết cục. Coloring of it to show you the studies looking at these particular interventions, but I do want to share with you just one paper, and that's a paper from Melbourne, a paper multi-center study from Australia. Một nghiên cứu đa trung tâm tại Australia cho thấy khoảng 13% trẻ Fallout cần can thiệp sớm. Nguy cơ này cao hơn khi Z-score van động mạch phổi rất thấp, khoảng dưới âm 3,5, hoặc có dòng đảo chiều qua ống động mạch. Flow, there was reversal of flow. It did, however, make the important point. It becomes really challenging late in pregnancy. Cuối thai kỳ, chứng minh ống động mạch có thể khó trong nghiên cứu được trình bày. Khoảng 1/4 trường hợp không quan sát được rõ. There's a new world stepping into prenatal medicine, particularly with regard to cardiac disease, and it's the outcome of babies later in life. Cuối cùng, khi tư vấn Fallout, chúng ta không nên chỉ nghĩ tới kết quả ngay sau phẫu thuật, mà phải nghĩ tới cuộc sống của bệnh nhân ở tuổi 30 và lâu hơn. No, that's not the case. There's actually a whole discipline of adult congenital heart disease. Phẫu thuật sửa chữa không đồng nghĩa với chữa khỏi hoàn toàn. Nhiều bệnh nhân về sau có hở van động mạch phổi, giãn thất phải, rối loạn nhịp thất, suy chức năng thất và nguy cơ đột tử. Một số cần thay van động mạch phổi. Khoảng 35 đến 45% có thể cần thêm can thiệp trong cuộc đời. Vì vậy, tứ chứng Fallout là một bệnh tim bẩm sinh cần theo dõi suốt đời, và đây là điểm quan trọng khi cân nhắc cách tư vấn cho gia đình. Xin cảm ơn mọi người đã chú ý theo dõi.